chảy ra thì cũng có activator để khôi phục. Và các bạn cứ khuấy đều đến khi nào vào một cái độ lọc mà các bạn thích. Đấy đó, tùy các bạn thôi. Ok, thì bây giờ mình sẽ làm độ lọc của mình thích nha. Ok, đây là cái độ lọc này. Thì mình dùng đây bởi vì là mình muốn nhận được là cái độ lọc nào mình thích. Tiếp theo là mình sẽ cho dung dịch. Đây là dung dịch loại nhẹ nên là mình cho nhiều nha. Đây là đặc. Thực ra là cũng cần một trong hai loại dung dịch chứ, mà mình cứ thích loại này hơn. Ok, đây là đông này rất là dễ. Cho thêm dung dịch thôi, khi nào hết dính nhá. Ok, và đây là thành quả của mình.